chúng mình sẽ chơi xe cá. Đây là bộ đồ chơi của mình. Tên tên là bây giờ chúng mình sẽ bắt đầu. Tên tên là đây là chiếc thuyền. Cắt đèn. Bộ đồ chơi của mình. Mình xin giới thiệu đây là cái cây để cho cá thẳng nè. Bây giờ mình sẽ làm nha. Cá thẳng chưa? Ôi. Gì vậy? Cái này là cái cào, cái trồng đất. Quên luôn, không cần thuyền nữa. Chơi nhé, không có cái thuyền ở đâu nè. Gì vậy? Đi. Giờ. Đi. Đây là chiếc xe rùa. Để làm nó thẳng của mình nè. Thẳng chưa các bạn? Để mình làm thẳng có thuyền đá rất nhiều nếu muốn đẹp. Ủa, trống lạnh quá. Đúng rồi, bỏ mua đi.
follow her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It Bơm lên made luôn. the children laugh and play to see a lamb at school. Mình sẽ tô cái nào lại